Câu chuyện Ma ở Thuận Kiều Plaza. Thư là một cô gái trẻ đầy năng lượng, luôn tìm kiếm những trải nghiệm mới. Một ngày, cô nghe bạn bè kể về Thuận Kiều Plaza, nơi được đồn đại là có nhiều hiện tượng kỳ bí. Bị sự tò mò thúc đẩy, Thư quyết định tự mình khám phá. Đêm hôm đó, Thư đến Thuận Kiều Plaza với chiếc máy ảnh trong tay. Ba tòa tháp sừng sững trước mặt, ánh đèn vàng vọt hắt lên các bức tường cũ kỹ, tạo cảm giác rợn người. Thư bước vào bên trong, nơi hành lang dài vắng lặng. Đột nhiên, một cơn gió lạnh lùa qua, dù tất cả cửa sổ đều đã đóng kín. Thư bật đèn pin, ánh sáng lướt qua các bức tường bong tróc. Cô cảm giác như ai đó đang theo dõi mình. Khi đi đến tầng 3, Thư nghe tiếng bước chân vang vọng, nhưng ngoảnh lại, hành lang trống trơn. Cô trấn an bản thân rằng có thể là tiếng vọng từ bước chân của mình. Nhưng khi tiếng bước chân tiếp tục, mỗi lúc một gần, cô biết điều đó không phải là tưởng tượng. Đột nhiên, một bóng người thoáng hiện ở cuối hành lang. Đó là một cô gái mặc áo dài trắng, tóc xõa che mặt. Ai đó? Thư cất tiếng, nhưng bóng người không trả lời. Thay vào đó, cô gái bắt đầu tiến lại gần. Bước chân chậm rãi nhưng đầy ám ảnh. Thư sợ hãi quay lưng chạy, nhưng dường như hành lang kéo dài vô tận. Cô nghe tiếng cười lạnh lẽo vang lên sau lưng. Khi ngoảnh lại lần nữa, cô gái đã biến mất. Hốt hoảng, Thư lao ra cửa, nhưng khi vừa bước qua cánh cửa lớn, một bàn tay lạnh ngắt bất ngờ chạm vào vai cô. Thư hét lên, quay lại và chỉ thấy khoảng không trống rỗng. Ra khỏi Thuận Kiều Plaza, Thư cảm thấy toàn thân run rẩy. Dù không thể giải thích rõ ràng những gì đã xảy ra, cô biết mình vừa trải qua một điều gì đó vượt ngoài sự hiểu biết. Từ đó, Thư không bao giờ dám quay lại Thuận Kiều Plaza, nhưng câu chuyện về cô gái áo dài trắng vẫn luôn ám ảnh cô trong những giấc mơ. Mỗi khi nhắm mắt, cô lại nghe tiếng bước chân vang vọng và cảm giác ánh mắt lạnh lẽo đang dõi theo mình từ xa. Ma ở Thuận Kiều Plaza phần 2. Sau lần đầu tiên trải nghiệm kinh hoàng ở Thuận Kiều Plaza, Thư cố gắng gạt bỏ mọi ký ức về nơi đó. Nhưng những giấc mơ kỳ lạ không ngừng bám lấy cô. Đêm nào cô cũng mơ thấy hành lang tối tăm, tiếng bước chân vang vọng và bóng dáng cô gái áo dài trắng. Một tuần sau, vì muốn dứt khoát đối mặt với nỗi sợ, Thư quyết định quay lại Thuận Kiều Plaza. Lần này, cô mang theo một chiếc bùa hộ mệnh mà bà nội đưa cho. Nếu cảm thấy lạnh, con hãy siết chặt bùa trong tay, bà nội dặn. Thư đến nơi vào lúc chạng vạng. Không gian vẫn tĩnh lặng và rợn người như trước. Cô bước vào tòa nhà, lần này đi thẳng đến tầng 3, nơi cô gặp bóng ma lần trước. Tại hành lang quen thuộc, mọi thứ ban đầu đều bình thường, nhưng khi Thư giơ máy ảnh lên để chụp, màn hình bất ngờ hiện lên hình ảnh một căn phòng tối với ánh nến lập lòe. Dù trước mặt cô chỉ là bức tường trống. Thư kinh hãi hạ máy ảnh xuống, nhưng cảnh tượng đó không biến mất. Cô cảm thấy như mình bị kéo vào thế giới trong máy ảnh. Tiếng thì thầm vang lên quanh cô, lúc gần, lúc xa. Đi ra đi, đây không phải nơi dành cho cô. Bỗng, Thư nhìn thấy cửa một căn phòng hé mở ở cuối hành lang. Ánh sáng yếu ớt hắt ra. Như bị một lực vô hình dẫn lối, cô bước đến gần. Khi đẩy cửa, cô thấy bên trong là một căn phòng đầy gương, mỗi tấm phản chiếu hình ảnh của cô gái áo dài trắng. Cô gái quay lưng về phía Thư, nhưng khi Thư định bước lùi lại, tất cả các tấm gương đồng loạt vỡ tan, phát ra âm thanh chói tai. Cô gái áo trắng quay mặt lại, đôi mắt trống rỗng và nụ cười đầy ám ảnh. Thư bật khóc, siết chặt lá bùa trong tay. Đột nhiên, mọi thứ xung quanh tối sầm, và khi cô mở mắt, mình đã nằm trước cửa Thuận Kiều Plaza, mặt đất lạnh ngắt dưới lưng. Từ hôm đó, Thư không bao giờ dám nhắc đến câu chuyện này nữa. Nhưng mỗi lần soi gương, cô vẫn cảm thấy bóng dáng một người nào đó thấp thoáng sau lưng. Ma ở Thuận Kiều Plaza phần 3. Thư cố gắng quay lại cuộc sống bình thường sau 2 lần đối mặt với những hiện tượng kỳ bí tại Thuận Kiều Plaza. Nhưng mọi thứ không hề dễ dàng. Mỗi khi bước qua một chiếc gương hay nghe tiếng bước chân lạ, cô lại giật mình. Cảm giác như bóng dáng cô gái áo dài trắng vẫn đang theo dõi mình. Một buổi tối, khi đang ngồi học trong phòng, Thư cảm thấy không khí trở nên lạnh lẽo bất thường. Cô đưa tay kiểm tra cửa sổ, tất cả đều đóng kín. Bất ngờ, đèn trong phòng chập chờn rồi vụt tắt. Màn đêm bao trùm, chỉ còn ánh sáng yếu ớt từ chiếc điện thoại. Thư với lấy chiếc đèn pin nhỏ để kiểm tra. Ánh sáng từ đèn pin chiếu lên bức tường trước mặt, nơi cô treo một bức tranh phong cảnh. Nhưng lúc này, bức tranh không còn là cảnh núi non quen thuộc nữa. Thay vào đó, Thư thấy hình ảnh hành lang dài tối tăm của Thuận Kiều Plaza. Cô hốt hoảng lùi lại, đánh rơi đèn pin.
Trong bóng tối, tiếng bước chân lại vang lên, lần này ngay trong phòng cô, tiếng gõ nhẹ lên sàn nhà đều đặn, như thể ai đó đang bước thật chậm quanh cô. Cô run rẩy siết chặt chiếc bùa hộ mệnh, cầu mong mọi thứ chỉ là mơ. Nhưng rồi, tiếng bước chân dừng lại ngay sau lưng cô. Một giọng nói lạnh lẽo cất lên, rất gần. Cô nghĩ mình có thể trốn thoát sao? Thư hét lên và quay phát lại, nhưng không có ai ở đó. Đèn trong phòng bỗng sáng trở lại. Mọi thứ trở lại bình thường, nhưng trên bức tranh treo tường, một dòng chữ đỏ như máu hiện ra, quay lại với ta. Suốt đêm đó, Thư không thể chợp mắt. Sáng hôm sau, cô tìm đến một thầy phong thủy để xin giúp đỡ. Thầy bảo cô rằng linh hồn ở Thuận Kiều Plaza đã gắn kết với cô, vì cô đã vô tình kích hoạt một lời nguyền nào đó khi bước vào tòa nhà. Cách duy nhất để giải thoát là Thư phải quay lại nơi đó, hoàn thành một nghi thức để cắt đứt mối liên kết. Dù rất sợ hãi, Thư hiểu rằng nếu không đối mặt lần cuối, linh hồn kia sẽ mãi ám lấy cuộc đời cô. Kế hoạch quay lại Thuận Kiều Plaza đang dần hình thành trong đầu, nhưng Thư biết lần này cô sẽ phải đánh đổi nhiều hơn cả lòng can đảm. Ma ở Thuận Kiều Plaza phần 4. Thư chuẩn bị kỹ lưỡng trước khi quay lại Thuận Kiều Plaza, mang theo lá bùa hộ mệnh, một cây nến trắng và gạo muối, như lời dặn của thầy phong thủy. Đêm hôm đó, cô một mình bước vào tòa nhà, tim đập thình thịch, nhưng ánh mắt đầy quyết tâm. Không gian bên trong vẫn đặc quánh sự lạnh lẽo. Mỗi bước chân của Thư vang vọng trong hành lang tối tăm, như thể cô không chỉ đi một mình. Cô dừng lại trước căn phòng ở tầng 3, nơi lần trước đã nhìn thấy cô gái áo trắng. Thư thắp nến, đặt xuống giữa phòng, rồi rải gạo muối xung quanh như thầy hướng dẫn. Khi cô bắt đầu đọc bài chú, không khí trong phòng trở nên nặng nề hơn. Những cơn gió lạnh buốt bất ngờ lùa qua, dù cửa sổ vẫn đóng kín. Đột nhiên, ánh nến chập chờn rồi tắt phụt. Căn phòng chìm trong bóng tối. Thư cảm giác một bóng dáng đang hiện ra từ góc phòng, chính là cô gái áo dài trắng. Lần này, gương mặt cô ta rõ ràng hơn, đôi mắt trống rỗng và môi mấp máy những lời không thể nghe rõ. Ngươi, không được rời khỏi đây. Giọng nói vang lên, khàn đặc nhưng rành rọt. Cô gái tiến đến gần, bàn tay lạnh ngắt chạm vào vai Thư. Cả cơ thể Thư tê cứng, không thể nhúc nhích. Trong giây phút hoảng loạn, Thư nhớ đến lời thầy phong thủy. Hãy đối diện với linh hồn đó, đừng để nỗi sợ kiểm soát con. Cô hít sâu, cố lấy hết can đảm nhìn thẳng vào đôi mắt của cô gái. Ta không thuộc về nơi này, hãy để ta đi, Thư nói lớn, giọng run rẩy nhưng kiên định. Bóng ma dừng lại, ánh mắt trống rỗng như thay đổi. Cô gái lùi lại rồi biến mất trong màn sương mờ. Đèn pin của Thư bất ngờ sáng lên, chiếu thẳng vào bức tường phía trước, nơi hiện ra dòng chữ: Cảm ơn, hãy sống tốt. Khi Thư rời khỏi tòa nhà, ánh đèn đường chiếu rọi lên gương mặt mệt mỏi nhưng nhẹ nhõm của cô. Cô biết rằng mình đã kết thúc lời nguyền và linh hồn ấy cuối cùng cũng được giải thoát. Từ đó, Thư không bao giờ mơ thấy cô gái áo trắng nữa. Nhưng mỗi khi đi ngang qua Thuận Kiều Plaza, cô vẫn luôn cúi đầu chào như một lời tạm biệt với quá khứ đầy ám ảnh. Ma ở Thuận Kiều Plaza, phần 5. Sau nghi thức giải thoát, Thư nghĩ rằng mọi chuyện đã kết thúc. Nhưng vài tuần sau, những dấu hiệu bất thường lại xuất hiện. Ban đầu là những giấc mơ lạ lùng, trong đó cô thấy mình đứng giữa một hành lang vô tận. Ánh sáng nhấp nháy yếu ớt và tiếng cười khẽ vang lên từ đâu đó. Một đêm, khi đang học bài, Thư nghe thấy tiếng gõ cửa. Cô mở ra nhưng không thấy ai. Tiếng gõ lại vang lên, lần này to hơn và gấp gáp hơn. Cảm giác lạnh lẽo bao trùm, và bỗng nhiên chiếc bùa hộ mệnh của cô rơi xuống đất, rách toạc làm đôi. Thư cảm thấy một luồng khí lạnh lướt qua người và đèn trong phòng vụt tắt. Cô nhanh chóng lấy điện thoại, nhưng màn hình điện thoại bất ngờ hiện lên hình ảnh một bàn tay đầy máu bám chặt lên cửa kính. Không thể chịu đựng được nữa, Thư vội vàng tìm đến thầy phong thủy. Thầy im lặng rất lâu, rồi nói: Con đã giải thoát cho một linh hồn, nhưng con cũng đã vô tình đánh thức một thứ khác, mạnh mẽ hơn. Thầy giải thích rằng Thuận Kiều Plaza là nơi nhiều oan hồn tụ tập. Một linh hồn mạnh mẽ hơn đã theo dấu Thư về nhà, vì cô đã phá vỡ ranh giới giữa hai thế giới. Muốn chấm dứt, con phải quay lại lần nữa và đối diện với thực thể này, thầy nói. Lần này, Thư không còn đi một mình. Cô mang theo một nhóm bạn thân, tất cả đều chuẩn bị đầy đủ vật dụng trừ tà. Họ bước vào Thuận Kiều Plaza vào lúc nửa đêm, không khí càng đặc quánh hơn lần trước. Khi đến tầng 3, Thư cảm nhận được sự hiện diện của thứ gì đó rất lớn, bao trùm toàn bộ không gian. Một tiếng gầm vang lên, và từ trong bóng tối, một hình thù quái dị xuất hiện. Không còn là cô gái áo dài trắng,
mà là một thực thể với gương mặt biến dạng, đôi mắt rực sáng trong đêm. Nhóm của Thư rải gạo muối và đọc kinh liên tục. Thực thể gầm lên đầy giận dữ, nhưng dần bị ánh sáng của cây nến trắng làm tan biến. Khi mọi thứ trở lại bình thường, cả nhóm nhận ra trên sàn nhà có dòng chữ khắc sâu: ta sẽ trở lại. Dù đã vượt qua, Thư hiểu rằng mối liên kết với Thuận Kiều Plaza sẽ mãi là một phần ký ức không thể xóa nhòa trong cuộc đời cô. Ma ở Thuận Kiều Plaza phần 6. Sau lần đối mặt với thực thể tà ác tại Thuận Kiều Plaza, Thư quyết định rời xa mọi thứ liên quan đến nơi này. Cô chuyển đến một căn nhà mới ở vùng ngoại ô, hy vọng sẽ chấm dứt chuỗi ngày ám ảnh. Thế nhưng, sự bình yên không kéo dài lâu. Một đêm, khi đang ngủ, Thư bị đánh thức bởi tiếng bước chân chậm rãi trên hành lang bên ngoài phòng. Cô nghĩ đó là gió, nhưng tiếng bước chân càng lúc càng gần, rõ ràng và nặng nề. Thư mở cửa, hành lang tối đen. Nhưng ở cuối hành lang, một chiếc bóng mờ nhạt thoáng hiện, giống như một người đang đứng đó, bất động. Thư cảm thấy hơi thở mình trở nên khó nhọc. Cô lùi lại, đóng cửa phòng thật nhanh, tim đập loạn nhịp. Sáng hôm sau, Thư tìm đến một người chuyên nghiên cứu về hiện tượng tâm linh. Người này nói rằng thực thể ở Thuận Kiều Plaza không hoàn toàn bị tiêu diệt. Nó đã để lại một phần năng lượng tà ác bám theo cô, chờ cơ hội để trở lại. Con phải tìm cách phong ấn nó lần cuối cùng, người thầy nói. Nhưng lần này, con cần một vật dẫn để dụ nó rời khỏi con. Thư quay về căn nhà cũ, lấy lại bức tranh phong cảnh từng biến đổi thành hành lang của Thuận Kiều Plaza. Cô nhận ra đây chính là vật kết nối giữa cô và thực thể kia. Đêm đó, Thư đặt bức tranh ở giữa phòng khách, thắp 3 ngọn nến xung quanh và bắt đầu nghi thức phong ấn theo lời dặn. Khi cô đọc đến câu cuối cùng của bài chú, căn phòng bỗng rung chuyển dữ dội. Từ bức tranh, một cơn gió lạnh thổi ra, mang theo tiếng gào thét ghê rợn. Thực thể đó lại xuất hiện, lần này lớn hơn, dữ tợn hơn, như một bóng tối vô tận nuốt chửng mọi thứ. Thư bình tĩnh giữ chặt lá bùa mới, tiếp tục đọc chú. Dưới ánh sáng từ 3 ngọn nến, bóng tối dần co rút lại, bị hút vào chính bức tranh. Khi mọi thứ kết thúc, bức tranh cháy rực chỉ còn lại tro tàn. Linh hồn tà ác đã bị phong ấn, nhưng Thư hiểu rằng mọi nghi lễ đều có cái giá của nó. Đêm đó, cô mơ thấy một giọng nói quen thuộc vang lên. Cô có thể thoát, nhưng sẽ luôn nhớ về ta. Tỉnh dậy, Thư cảm thấy nhẹ nhõm, nhưng đồng thời cũng nhận ra rằng dù mọi thứ dường như đã kết thúc, những ký ức ở Thuận Kiều Plaza sẽ mãi là một phần của cô, một vết sẹo tâm linh không thể xóa nhòa. Ma ở Thuận Kiều Plaza phần 7. Sau khi phong ấn bức tranh, Thư cảm thấy cuộc sống dần trở lại bình yên. Nhưng sự yên tĩnh ấy chỉ kéo dài được vài tháng. Một buổi tối, trong lúc đang dọn dẹp nhà, cô tình cờ nhìn thấy một góc giấy cháy xém rơi ra từ khe của chiếc bàn cũ. Đó là một mẩu tro tàn từ bức tranh đã bị thiêu hủy. Thư thoáng rùng mình. Khi cầm mẩu giấy lên, cô bỗng cảm nhận được hơi lạnh tràn qua căn phòng. Đèn nhấp nháy liên tục, và từ chiếc gương gần đó, một hình bóng mờ mờ hiện ra. Chính là thực thể mà cô tưởng đã phong ấn thành công. Giọng nói lạnh lẽo quen thuộc vang lên. Ngươi nghĩ ngươi đã thoát sao? Thư thả rơi mẩu giấy và lùi lại, toàn thân run rẩy. Hình bóng trong gương trở nên rõ hơn, nhưng thay vì lao ra tấn công, nó đứng yên, ánh mắt lạnh lẽo dõi theo cô. Một lúc sau, nó từ từ biến mất, nhưng Thư cảm giác được rằng điều gì đó vẫn còn ở quanh mình. Sau sự kiện đó, những hiện tượng kỳ lạ bắt đầu xuất hiện trong nhà Thư. Ban đêm, cô thường nghe tiếng cười khẽ vọng lên từ bếp. Chiếc đồng hồ trên tường dừng lại đúng 3 giờ sáng mỗi ngày, và những giấc mơ về hành lang vô tận ở Thuận Kiều Plaza lại trở lại, rõ ràng hơn bao giờ hết. Quá sợ hãi, Thư tìm đến một pháp sư cao tay. Người này, sau khi quan sát đã khẳng định rằng thực thể tà ác không thể bị tiêu diệt hoàn toàn, bởi nó không chỉ gắn liền với Thuận Kiều Plaza, mà còn là một dạng oán khí mạnh mẽ, tồn tại trong ký ức của bất kỳ ai từng tương tác với nó. Pháp sư khuyên Thư phải thực hiện nghi thức cuối cùng, không phải để tiêu diệt thực thể, mà để cắt đứt mối liên kết giữa nó và cô. Nghi thức đòi hỏi Thư phải đối diện trực tiếp với nó, lần này không còn sự hỗ trợ từ bùa hộ mệnh hay nghi thức bảo vệ. Đêm hôm đó, Thư ngồi thiền giữa căn phòng tối để tâm trí mình hoàn toàn mở ra. Khi thực thể xuất hiện, nó tiến đến hơn bao giờ hết, nhưng Thư không hoảng sợ. Cô nhìn thẳng vào đôi mắt đen ngòm của nó và nói, ngươi không kiểm soát được ta nữa, hãy đi. Thực thể gào thét dữ dội, nhưng dần tan biến trong ánh sáng le lói từ ngọn nến gần đó. Khi tỉnh lại, Thư cảm giác nhẹ nhõm hơn bao giờ hết.
Từ hôm đó không còn bất kỳ hiện tượng kỳ lạ nào xảy ra nữa. Nhưng đôi khi trong cơn mơ, Thư vẫn nghe một giọng nói vọng lại từ xa. Ta vẫn chờ. Ma ở Thuận Kiều Plaza phần 8. Sau nghi thức cuối cùng, Thư tin rằng mọi thứ đã chấm dứt. Cuộc sống dần trở lại bình thường, không còn những giấc mơ kỳ lạ hay tiếng động lạ vào ban đêm. Tuy nhiên, sâu trong lòng, Thư luôn cảm thấy có điều gì đó chưa thật sự biến mất. Một đêm trời mưa lớn, khi đang ngồi học, Thư chợt thấy bóng đèn trong phòng chập chờn. Cô thở dài, nghĩ rằng đó chỉ là lỗi kỹ thuật. Nhưng khi ngẩng đầu lên, cô nhìn thấy một vệt nước nhỏ dọp xuống từ trần nhà, tạo thành một vũng nước ngay trước mặt. Thư nhìn lên, nhưng không có dấu hiệu rò rỉ. Lúc này, vũng nước bỗng loang ra, tạo thành hình một bàn tay. Cô giật mình lùi lại, nhưng bàn tay từ từ nhô lên, lạnh lẽo và trong suốt, giống như làm bằng nước. Đột nhiên, tiếng mưa ngoài trời ngừng bặt. Không gian trở nên tĩnh lặng một cách đáng sợ. Thư nghe thấy tiếng bước chân lẹp nhẹp, như thể ai đó vừa bước qua nước. Quay lại, cô thấy dấu chân ướt đang dần tiến về phía mình, nhưng không hề có ai. Thư cố trấn tĩnh, cầm lấy lá bùa cũ còn sót lại từ lần trước. Cô nhắm mắt lại, lầm bầm cầu nguyện. Khi mở mắt, mọi thứ dường như đã trở lại bình thường. Vũng nước biến mất, dấu chân cũng không còn. Nhưng điều khiến Thư rùng mình là một dòng chữ viết nguệch ngoạc trên bàn. Ta vẫn ở đây. Lần này, Thư quyết định không tìm đến thầy Pháp hay nghi lễ nào nữa. Cô hiểu rằng thực thể kia không chỉ tồn tại trong không gian, mà còn ăn sâu vào tâm trí cô. Dù cố gắng sống tiếp, Thư luôn cảm thấy một đôi mắt vô hình dõi theo mình, đặc biệt là trong những đêm mưa. Và mỗi khi nghe tiếng bước chân trên sàn ướt, cô biết rằng câu chuyện chưa thật sự kết thúc.